Xin chào, chào mừng các bạn đến với PAG Center và mình là Wally. Vùng đất Kalos có thể nói là nằm trong top những vùng đất được các nhà sản xuất đầu tư rất nhiều để xây dựng. Thiết kế, hình ảnh và cả cốt truyện của vùng đất Kalos là cực kỳ hoành tráng và thu hút. Nhưng có lẽ cũng vì đã dành nhiều thời gian và chất xám để phát triển những mặt dễ thu hút người chơi hơn, nên có một thứ mà các nhà sản xuất đã làm khá sơ sài. Đó chính là Liên minh Kalos, bao gồm cả các trận đấu hội quán, các trận đánh tứ đại thiên vương và cả trận đấu với Champion. Theo cảm nhận của mình, những trận đấu quan trọng trên trong hai bản game Gen 6 là Pokemon X và Y khá là dễ dàng. Điều đáng nói là sự dễ dàng đó không đến từ việc người chơi chúng ta biết trước được hệ của các Pokemon bên kia chiến tuyến, hay là do các Pokemon của chúng ta quá mạnh. Sự dễ dàng thực chất đến từ việc các Pokemon được các NPC quan trọng đó đưa vào đội hình có quá nhiều điểm yếu. Để minh chứng cho việc đó, hãy cùng mình đến với video ngày hôm nay. Video tìm hiểu về các Gym Leader của vùng đất Kalos trong các bản game Pokemon X và Y. Hy vọng các bạn sẽ cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy thích video. Nào, chuẩn bị chưa? Let's catch them all! Trận đấu hội quán đầu tiên của người chơi tại vùng đất Kalos sẽ diễn ra tại thành phố Santa Luna với Viola, Gym Leader chuyên về hệ côn trùng. Viola là một nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp, sở thích chính của cô là chụp được những khoảnh khắc đẹp nhất của các Pokemon hệ côn trùng. Người dân ở thành phố Santa Luna hay nói đùa rằng không có bất kỳ một nụ cười nào của Pokemon côn trùng có thể thoát khỏi ống kính của Viola. Viola luôn xuất hiện cùng với chiếc máy ảnh của mình. Được biết, chiếc máy ảnh này là một món quà mà Viola được chị gái của mình tặng, nên cô luôn dùng nó mỗi khi tác nghiệp. Viola rất vui vẻ và thân thiện với mọi người xung quanh, nhưng mỗi khi bước vào trận đấu, cô sẽ rất tập trung vào trận chiến của mình. Nhưng có lẽ vì thường xuyên đi xa để chụp hình Pokemon và không luyện tập nhiều, nên dù cho có tập trung thế nào đi nữa, thì Viola đa số đều nhận lại những thất bại. Trong trận đấu hội quán, Viola chỉ sử dụng 2 Pokemon để thi đấu. Điểm mạnh của 2 Pokemon này là tốc độ, khi phần trăm cao là cả hai sẽ có thể outspeed các Pokemon mới bắt của người chơi. Tuy nhiên, lần lượt chỉ là Surskit level 10 và Vivillon level 12, thì đây vẫn sẽ là một trận đấu dễ dàng dành cho người khiêu chiến. Dù biết là người chơi sẽ có thể đến được với thành phố Santa Luna từ khá sớm, nhưng level của Surskit và Vivillon thực sự là khá thấp. Chú chim bản địa Fletchling chắc chắn sẽ là một quân bài tẩy mà người chơi có thể dùng để qua được gym này một cách đơn giản. Thậm chí, trong trường hợp yếu thế nhất, khi bạn chọn Pokemon khởi đầu là Chespin hệ cỏ, bị khắc chế bởi hệ côn trùng, thì bạn cũng có thể tự tin bước vào trận thách đấu hội quán này. Chespin khi đạt level 8 đã có thể học được Rollout hệ đá để khắc chế ngược lại Pokemon của Viola. Nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy Surskit còn không có chiêu hệ côn trùng nào. Trong khi đó, Vivillon thì cũng chỉ có một chiêu của hệ này, nhưng gần như chắc chắn Pokemon này sẽ dùng Harden trước, nên một pha Rollout gây X4 sát thương là đủ để Chespin lấy trọn cây HP của Vivillon. Những trận tái đấu sau này với Viola cũng mang lại sự dễ chịu cho người chơi. Surskit tiến hóa thành Masquerain cũng mang sóng hệ côn trùng và bay. Cứ hệ đá mà dùng thì từ 2 đến 3 hit là bạn đã có thể tiễn Viola về nhà. Hội quán thứ hai của Kalos nằm ở thành phố Silic với Grant là Gym Leader chuyên về hệ đá. Trong thế giới Pokemon, chúng ta dùng chữ Gym Leader theo nghĩa là chủ hội quán thi đấu Pokemon. Nhưng với trường hợp của Grant, chúng ta hoàn toàn có thể dùng luôn nghĩa chính xác nhất của từ Gym Leader cho anh chàng này, vì anh ta là một gymer đích thực. Grant tham gia vào rất nhiều các hoạt động thể thao. Anh rất chú ý đến cân nặng của mình, ăn uống điều độ và luôn cắt giảm đồ ngọt để có thể giữ được vóc dáng. Điều này đôi khi cũng khiến anh chàng cảm thấy khó chịu, vì Kalos vốn là một vùng đất nổi tiếng với những món tráng miệng ngon nhất thế giới Pokemon. Bên cạnh đó, Grant còn là một người rất sành điệu và có gu thời gian. Grant có niềm đam mê mãnh liệt với bộ môn leo núi. Theo Grant, leo núi không chỉ giúp người ta cải thiện sức khỏe mà còn giúp cho góc nhìn của bạn trở nên rộng hơn, và bạn phải có sự tính toán cho những bước đi tiếp theo. Qua đó, nâng cao khả năng quan sát cũng như là sự nhạy bén. Grant thậm chí còn xây dựng hội quán của anh như những khu leo núi nhân tạo. Anh rất tự hào về những bức tường này và luôn cho rằng Pokemon của mình là bức tường kiên cố nhất. Tuy nhiên,
Mình nghĩ Grant nên suy nghĩ lại về phát ngôn đó khi đội hình thi đấu hội quán của anh bao gồm hai Pokemon hóa thạch, Armora và Tyrant. Và để nói về độ kiên cố của hai Pokemon này thì mình chỉ có thể nói là mỏng còn hơn cả tờ giấy, nhờ mang hai song hệ khá là hại chủ. Đã vậy, hai Pokemon này còn rất chậm, vừa mỏng vừa chậm, cứ đánh từ từ thì kiểu gì người chơi chẳng thắng. Nếu các bạn chưa biết, trước khi đến được gym thứ hai này, các bạn có thể bắt được Hawlucha ở đường số 10 và đó sẽ là cơn ác mộng đối với chủ hội quán Grant. Những trận tái đấu sau này, hai Pokemon của Grant đều sẽ tiến hóa, nhưng cả hai song hệ thì vẫn vậy. Tuy độ khó cũng tăng nhất định, nhất là trường hợp của Tyrantrum khi Pokemon này có thủ vật lý khá ổn, mà mỗi khi Tyrantrum phản công thì cũng sẽ đau. Nhưng người chơi cũng không cần lo lắng lắm, khi ability của Tyrantrum là Strong Jaw chứ không phải là Rock Head. Có Rock Head thì Tyrantrum mới thực sự đáng sợ, còn không thì cũng chỉ dừng ở mức khá. Tiếp theo sẽ là nàng thơ của khá nhiều bạn, Gym Leader Corina của thành phố Charlotte chuyên về hệ giác đấu. Gia đình Corina có vẻ là một gia đình có truyền thống chiến đấu nổi tiếng tại vùng đất Kalos. Ông của Corina, ông Gherkin, cũng là một huấn luyện viên Pokemon chuyên về hệ giác đấu. Đồng thời, ông cũng được cho là nhà huấn luyện đầu tiên cùng với Pokemon của mình đạt được hình thái tiến hóa Mega. Vì vậy, ông đã trở thành người đứng đầu của Tower of Mastery, nơi lưu trữ rất nhiều nghiên cứu và bí mật về Mega Evolution. Tiếp bước truyền thống gia đình, Corina cũng là một trainer máu chiến và có kỹ thuật thi đấu cao. Cô luôn tập luyện để có thể trở nên đồng điệu với Lucario của mình, qua đó giúp sự liên kết của cô và bạn đồng hành trở nên bền chặt hơn, nhằm hoàn thành mục đích tối thượng của cô là trở thành trainer và Pokemon Mega mạnh nhất, cũng như là biết được mọi bí mật về hiện tượng tiến hóa đặc biệt này. Nhưng ngoài những lúc nghiêm túc luyện tập hay thi đấu ra, thì Corina là một cô gái rất vui vẻ và thân thiện. Sự vui vẻ và thân thiện đó còn thể hiện qua đội hình thi đấu gym của cô nàng. Đội hình 3 Pokemon nhưng cô lại không dùng Lucario, cất luôn Pokemon chủ lực, xem thường nhau đến vậy là cùng. Pokemon chim bản địa lại thêm một cơ hội để tỏa sáng rực rỡ. Tính ra thì chỉ có mỗi Machop là có Rock Tomb để khắc chế hệ bay, nhưng tốc độ của Pokemon này lại thua hoàn toàn Fletchinder, nên đâu cũng sẽ lại vào đấy. Hawlucha chắc chắn là cái tên đáng gờm nhất trong đội hình này khi sở hữu level lẫn tốc độ cao, nhưng vì bộ chiêu thức khá kém nên cũng sẽ chẳng phải là điều gì đó quá đáng sợ. Sự đáng sợ phải là trận tái đấu ở đẳng cấp cao nhất với Corina, với sự xuất hiện của Mega Lucario. Nhìn chung thì hệ bay vẫn sẽ là khắc tinh với Pokemon của Corina, nhưng chắc người chơi sẽ phải chọn một Pokemon hệ bay nào đó thật sự mạnh hoặc có khả năng tiến hóa Mega, chứ ở hình dạng bình thường thì khó mà đánh lại với Mega Lucario. Đến với thành phố Coumarin, chúng ta sẽ có trận đánh hội quán thứ tư với Gym Leader Ramos, chuyên sử dụng các Pokemon hệ cỏ. Ramos yêu thích sự yên bình, vì vậy ông đã chọn cho mình cuộc sống của một chủ trang trại ở ngoại ô. Ông vừa chăn nuôi các Pokemon hệ cỏ, vừa chăm sóc và nghiên cứu những loài thực vật. Được biết, chiếc kéo làm vườn của Ramos đã đồng hành cùng ông từ 30 năm trước. Ramos sở hữu phong cách chiến đấu khá là kỳ lạ. Ông gọi phong cách chiến đấu của mình là Side Road, dịch nôm na là một con đường bên cạnh. Còn nếu muốn bắt trend hơn thì người Việt chúng ta có câu, người thành công luôn có lối đi riêng. Phải công nhận là nước đi của Ramos khó đoán thật. Sử dụng 3 Pokemon trong các trận đánh gym, 2 trong số đó có Ability Chlorophyll, nhưng tuyệt nhiên không có một cách thức nào có thể kích hoạt được thời tiết trời nắng. Điều duy nhất mà mình có thể nghĩ ra là vì sao ông lão này lại làm như vậy, đó là lợi dụng những bạn sử dụng Mega Charizard E. Đến được với hội quán thứ tư này thì người chơi đã có thể tiến hóa Mega cho một trong 3 Pokemon khởi đầu của Gen 1 được tặng trước đó. Phần trăm cao, người chơi sẽ chọn con cưng của Pokemon là Charmander và lúc này đã có thể trở thành Charizard. Nếu không tìm hiểu trước, có thể người chơi sẽ cho Charizard tiến hóa Mega E và có Ability Drought, qua đó kích hoạt thời tiết trời nắng, giúp cho các Pokemon có Chlorophyll của Ramos được hưởng lợi. Một sự tính toán phải nói là rất cồng kềnh và đầy rủi ro đến từ phía ông lão Ramos. Vì vậy, chỉ cần cho Charizard tiến hóa Mega X và phun lửa ào ào thì chiến thắng sẽ đến ngay với người chơi. Chưa kể đến là Talonflame cũng là một sự lựa chọn hoàn toàn hợp lý cho lần đánh gym này. Lần tái đấu cuối cùng với Ramos cũng y như vậy. Vẫn có Chlorophyll nhưng lại không thể tự kích hoạt trời nắng. Thôi thì cứ tiếp tục phun lửa hoặc dùng chim là ok ngay thôi.
Quay lại thủ đô Lumiose, người chơi sẽ được đối đầu với Clemon, chủ hội quán chuyên về hệ điện. Clemon là một thiên tài công nghệ khi đã sáng chế ra được các thiết bị hữu ích. Trong đó, đáng chú ý nhất là Super Training, một thiết bị giúp cho các trainer có thể huấn luyện Pokemon của mình nhằm tăng các chỉ số ẩn, ví dụ như luyện EV. Tuy nhiên, đó chỉ là một trong số ít các phát minh của Clemon may mắn hoạt động được, còn lại, đa số các phát minh của cậu thường phải đem cất vào kho. Dù vậy, với tình yêu dành cho công nghệ, Clemon vẫn cứ miệt mài sáng chế đến mức cơ thể của cậu yếu đi về mặt thể chất. Vì vậy, chiếc ba lô với những máy móc hỗ trợ cậu trong cuộc sống là vật bất ly thân đối với Clemon. Dù thiên tài là thế, nhưng Clemon vẫn còn trẻ và cậu đã từng tiết lộ mơ ước thầm kín của cậu là được đi đến công viên giải trí ở vùng đất Unova. Đến với đội hình thi đấu hội quán của Clemon, nhìn qua thì đây là một đội hình đa dạng về hệ, nhưng không may cho Clemon khi Magneton và Heliolix đều bị khắc chế bởi hệ giác đấu, nên Mega Lucario sẽ có thể xử lý gọn gàng hai em này. Emolga thì hơi đặc biệt hơn chút khi người chơi sẽ phải dựa vào các hệ khắc chế hệ bay để khắc chế em này. Nhưng Emolga này thì cũng chỉ được cái nhanh thôi, chứ phản công thì hơi chán. Nhìn chung thì người chơi sẽ phải dùng ít nhất 2 hệ khác nhau để vượt qua được team này nhanh chóng. Còn lại thì độ khó cũng không thay đổi gì so với những lần đánh team trước. Trong trận tái đấu, có thể nhiều bạn sẽ thấy hơi lo khi gặp phải Magnezone, nhưng không sao. Phần trăm cao là Pokemon này sẽ sử dụng Magnet Rise đầu tiên để tránh việc bị X4 bởi hệ đất. Với những khẩu súng phun lửa thì 2-hit KO Magnezone và không mất một giọt HP nào là dễ để xảy ra dành cho người chơi. Tiếp theo sẽ là Gym Leader hệ tiên đầu tiên được giới thiệu, Valerie của thành phố Lavera. Valerie đã từng là một người mẫu chuyên nghiệp với khả năng đi trên những đôi guốc cực kỳ cao. Sau đó, với khả năng sáng tạo của mình, Valerie lấn sân sang thiết kế thời trang và tự làm ra những trang phục dành riêng cho cô. Valerie cũng từng tiết lộ rằng cô thực sự muốn trở thành một Pokemon. Vì vậy mà những trang phục do cô thiết kế thường có hình dáng của một Pokemon nào đó. Thậm chí, sự hòa quyện giữa Valerie và các Pokemon giúp cô có thể nói chuyện được với một số loài Pokemon. Với dáng người như thế, ít người có thể nghĩ rằng bộ đồ mà Valerie thường hay mặc nặng đến 15 kg. Điều này chứng tỏ Valerie cũng sở hữu một sức mạnh thể chất rất đáng nể. Đội hình thi đấu hội quán của Valerie dù không phải chuyên về hệ đá hay đất, nhưng có vẻ lại thiên về khả năng phòng thủ hơn. Mawile có chỉ số defense ổn, còn Mr. Mime và Sylveon thì có chỉ số special defense nổi bật hơn cả. Mr. Mime còn mang theo cả combo Reflect và Light Screen, nên trận đấu với Valerie có khả năng sẽ tốn khá thời gian của người chơi. Dù vậy, cặp đôi Pokemon được tặng miễn phí là Charizard và Lucario vẫn có thể giải quyết tốt được đội hình này của Valerie, nên đây tiếp tục không phải là một thử thách quá lớn của các trainer. Đến trận tái đấu cuối cùng, có lẽ nhiều bạn đã hy vọng Valerie sẽ sử dụng Mega Mawile để phần nào tăng độ khó của trận đấu lên một chút, nhưng rất tiếc, không có Pokemon nào tiến hóa Mega ở trận đấu với Valerie cả, nên vẫn sẽ là easy game cho người chơi. Hội quán thứ 7 sẽ tọa lạc tại thành phố Earnesta với Gym Leader Olympia, chuyên sử dụng các Pokemon hệ siêu linh. Olympia sở hữu năng lượng siêu linh rất lớn. Theo một số thông tin, bất kỳ ai đặt cổ tay của mình lên vòng tay của Olympia thì Olympia có thể nhìn thấy được mọi thứ từ quá khứ, hiện tại đến tương lai của người đó. Đôi khi, Olympia còn bất chợt rơi vào trạng thái siêu linh để có thể nhìn thấy được những sự kiện quan trọng sẽ diễn ra trong tương lai. Nhiều người cho rằng vì Olympia sở hữu một trái tim trong sáng thuần khiết cùng sự thấu cảm sâu sắc với mọi vật và mọi việc xung quanh, nên cô đã được lựa chọn để sở hữu khả năng siêu linh lớn như vậy. Ngoài việc là chủ hội quán, Olympia còn điều hành một ngôi trường chuyên giúp đỡ những người có khả năng siêu linh nhằm phát triển hết tiềm năng của họ. Trong anime, Olympia là một gym leader vô cùng mạnh. Cô gần như đã tiên đoán được mọi nước đi của những người khiêu chiến, cộng thêm sự kết hợp và hỗ trợ hài hòa giữa hai Melstick. Olympia dường như không có bất kỳ một sơ hở hay điểm yếu nào. Nhưng khi đấu với hội quán này trong game thì mọi thứ lại không được khó khăn như vậy. Thể lệ thi đấu chỉ là đấu đơn chứ không phải là đấu đôi. Đội hình 3 Pokemon cũng chỉ có một Melstick. Và cả 3 Pokemon này đều bị khắc chế bởi hệ bóng tối và cũng không có chỉ số defense quá tốt. Từ đó, những Pokemon có thể học được Bite, Crunch hoặc Night Slash hoàn toàn có thể quẩy banh nóc ở trận đánh hội quán này. Và thực chất,
cả 3 Pokemon khởi đầu đều có thể giúp người chơi trong khoảng này. Lướt nhẹ đến trận tái đấu cuối cùng, Olympia cũng chỉ dùng Slowking và Melstick. Thậm chí thì bộ chiêu thức mà hai Pokemon này sở hữu ở trận tái đấu này cũng tạo cảm giác khá tù, nên người chơi cứ thoải mái mà đánh thôi. Và Gym Leader cuối cùng của vùng đất Kalos chính là Wulfric, chủ hội quán hệ băng của thành phố Snowbell. Tuy là một nhà huấn luyện chuyên về hệ băng, nhưng Wulfric lại có một tình yêu cháy bỏng dành cho các Pokemon. Tuy có ngoại hình to lớn và mạnh mẽ, nhưng các Pokemon lại luôn cảm nhận được sự ấm áp tỏa ra từ bên trong mỗi khi tiếp xúc với Wulfric. Vì vậy mà các Pokemon luôn rất kính nể ông, ngay cả những Pokemon ở Pokemon Village, nơi mà các Pokemon không thích con người tìm đến trốn ở đây, cũng dành cho Wulfric một sự nể trọng đặc biệt. Trong các trận đấu, chiến thắng không phải là mục tiêu chính của Wulfric. Thứ ông muốn thấy trong mỗi trận chiến của mình là sự liên kết giữa người huấn luyện và Pokemon. Ông thường xuyên thay đổi chiến thuật và thế trận trên sân để giúp cho đối thủ và Pokemon của họ có thể đạt được sự đồng nhất và tương thông cao nhất. Càng chiến đấu với đối thủ có ngọn lửa đam mê cháy càng lớn và sự liên kết với Pokemon càng bền chặt, Wulfric càng cảm thấy có hứng thú. Với mục đích thi đấu đã được xác định rõ ràng như vậy, có thể thấy Wulfric đã mang một đội hình thiên về phòng thủ và không quá mạnh trong khả năng tấn công vào các trận đánh gym. Có lẽ như đã nói, ông muốn kéo dài trận đấu lâu nhất có thể để nhà huấn luyện và Pokemon có thêm thời gian chiến đấu bên nhau, rồi qua đó tăng sự liên kết giữa cả hai. Nhưng nói gì thì nói, hệ băng vẫn là hệ băng, một hệ không quá tốt trong khả năng phòng thủ. Người chơi có rất nhiều lựa chọn để có thể vượt qua trận đánh này một cách dễ dàng. Và một lần nữa, một trong hai Pokemon được cho free là Lucario hoặc Charizard là quá đủ để giúp người chơi đánh bại được Wulfric một cách nhanh chóng. Hy vọng với thời gian đánh chim ít ỏi đó, Wulfric sẽ kịp nhận ra sự liên kết của người chơi và Pokemon. Ở trận tái đấu cuối cùng, Wulfric cũng gây thất vọng đôi chút khi không cho Abomasnow khả năng tiến hóa Mega. Nhưng Pokemon này giờ đã mang theo chiêu thức Blizzard, kết hợp với Ability Snow Warning nữa, thì người chơi cũng nên đánh bại Pokemon này càng sớm càng tốt. Còn lại thì Ivallux có thủ vật lý đáng nể, nhưng nếu dùng những khẩu súng phun lửa chuyên gây sát thương đặc biệt thì Pokemon này cũng nhanh chóng tan chảy thôi. Nói chung là dễ. Và đó là 8 chủ hội quán hiện tại của vùng đất Kalos. Các bạn có cảm nhận và suy nghĩ như thế nào về 8 Gym Leader đó, cũng như là các trận đấu với họ trong các bản game Pokemon X và Pokemon Y? Các bạn đồng ý hay có ý kiến đóng góp cho bọn mình? Hãy cho bọn mình biết ở phần bình luận bên dưới nhé! Đừng quên cho bọn mình một like và một subscribe nếu thấy video hay và thú vị. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video sắp tới. GG everyone!